Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 39 Chu Tiên 3D là hình ảnh ở tổng đường của Quỷ Vương Tông, ngay chính giữa huyệt động là một ao máu lớn. Ở trung tâm huyết trì, hai con thần thú đang bị vây khốn trong đại trận, đó chính là Hoàng Điểu ở trong Tử Trạch và kỳ thú Quỷ Ngưu ở Đông Hải Lưu Ba Sơn. Quá nửa thân hình của hai con kỳ thú thượng cổ này đều ướt đậm máu trong huyết trì, đồng thời phía trên huyết trì là một đạo ánh sáng đỏ sẫm bao bọc lấy thân hình của chúng. Hiển nhiên, đám người Quỷ Vương Tông đã thi triển trận pháp Từ Linh huyết trận dựa vào pháp lực quỷ dị của chính Phục Long Đỉnh để tạo ra sức mạnh hủy thiên diệt địa. Cái gọi là Tứ Linh huyết trận phải cần máu của 4 con linh thú làm vật dẫn, mà hiện tại ma giáo đã thu thập được một nửa rồi. Một ngày nào đó, khi đại trận hợp thành, sẽ là ngày chúng phát động tấn công Tam Đại chính phái. Chuyển cảnh đến một nơi khác, sau khi biết được phần Hương Cốc và người Nam Man Di tộc ở Nam Cương Thập Vạn Đại Sơn lén lút cấu kết với nhau, Quỷ Lệ đã cùng Kim Bình Nhi quyết định cùng nhau xâm nhập vào tế đàn phần Hương Cốc để điều tra. Phần Hương Cốc tọa lạc trên một vùng đất mênh mông bát ngát. Theo lý thuyết, việc xâm nhập là không có gì khó khăn. Trên thực tế, sự tình gian nan hơn nhiều, hai người dựa vào đạo pháp của mình có thể ẩn nấp dễ dàng cả ngày lẫn đêm trong phạm vi phần Hương Cốc được canh phòng bởi các đệ tử thường bậc trung. Nhưng mỗi lần thâm nhập sâu hơn vào địa phận phần Hương Cốc, bất luận hai người ẩn tàng thân thủ thế nào, vùng phụ cận đều đột nhiên có chuông báo động, huy động vô số đệ tử phần Hương Cốc dò xét cẩn mật. Quỷ Lệ và Kim Bình Nhi đều hết sức cảnh giác, kịp thời thối lui, nhưng dù cho hai người hành động cẩn mật đến thế nào, vẫn không thể tránh khỏi tiếng chuông báo động đó, hầu như là đến ngay lập tức. Mấy ngày qua, vẫn không có biện pháp nào để xâm nhập, bên trong phần Hương Cốc dường như canh phòng càng cẩn thận hơn, tăng cường phái người đi tuần tra ngày đêm không nghỉ. Sau 5 ngày cả hai vẫn chưa thể tìm được cách tiến vào tế đàn phần Hương Cốc, nhưng hôm nay thì khác. Trong phần Hương Cốc, màn đêm dày đặc khiến mọi thứ đều chìm vào đêm tối, chỉ có ánh đèn lập lòe được thắp sáng từng ngọn một. Quỷ Lệ và Kim Bình Nhi ẩn nấp trên một ngọn núi cách đó không xa, nhìn về phía lối vào phần Hương Cốc đang sáng rực ánh đèn. Đúng lúc đang định xông vào thám thính thì bất ngờ có biến. Không khí ban đêm yên lặng bỗng biến thành tiếng ồn ào huyên náo, tiếng gầm rú gào thét của dã thú hòa trộn vào thanh âm đó cũng vang lên. Thế vậy, hai người thất kinh, trong lòng chợt suy nghĩ cao nhân phương nào mà lại có gan lớn dám mạo phạm đến một trong tam đại danh phái chính đạo. Hai người họ vốn là hai nhất lưu cao thủ ma giáo, đối mặt với phần Hương Cốc cao thủ ẩn nấp như mây mà còn chưa tìm được cách nào xâm nhập vào bên trong. Quỷ Lệ thực sự vẫn nghĩ không ra trong thiên hạ ngoại trừ ma giáo, còn có thế lực nào đủ sức làm được việc này. Tuy nhiên dù sao cũng là cơ hội tốt cho bọn họ tiến nhập vào bên trong. Sau một hồi thương thảo, hắn và Kim Bình Nhi quyết định chia nhau ra hành động. Phần Hương Cốc từ khi lập phái cho đến bây giờ về lịch sử không thể so với Thanh Vân Môn hay ma giáo, nhưng cũng đã tồn tại được 800 năm. Quỷ Lệ trong màn đêm dày đặc lặng lẽ thâm nhập, trước mắt là điện đài lầu các nằm rải rác khắp nơi. Hắn tiến vào không lâu thì rốt cuộc cũng nắm bắt được tình hình. Xem ra, sự việc ngày hôm nay phần lớn là do ngư nhân tộc trưởng bị Kim Bình Nhi sát hại. Điều này đã làm cho ngư tộc phẫn nộ quyết tâm báo thù. Nghĩ tới đây, Quỷ Lệ không khỏi nhớ đến hình ảnh yểu điệu của Kim Bình Nhi, nữ tử này quả thật là thâm sâu khôn lường. Quỷ Lệ hướng ánh mắt nhìn về phía cửa cốc lần cuối, chợt nghĩ đến hình ảnh Kim Bình Nhi, người nữ tử thần bí yêu bị đó, thời khắc này chỉ sợ vẫn đang ở tại bãi chiến trường hỗn loạn. Men theo lối đi nhỏ, Quỷ Lệ rốt cuộc đã đi đến Huyền Hỏa trọng địa, hai chữ huyền hỏa bỗng khơi lại trong lòng hắn một nỗi buồn man mác. Tại lối vào của phần Hương Cốc, lúc này đây, máu đã chảy thành sông, những tiếng gào thét từ hơn trăm người ngư nhân man tộc cao to lực lưỡng đã thịnh độ cực điểm. Trên mặt đất máu tươi tràn ngập, tàn tích đâu đâu cũng thấy, trong số thương vong có không ít đệ tử phần Hương Cốc, nhưng đa phần cũng vẫn là số ngư nhân. Ngay chính giữa những đệ tử phần Hương Cốc, Lữ Thuận cau mày nhăn trán, sắc mặt khó coi vô cùng, hiện rõ ra là đang bực bội khôn tả. Đang đấu tới hồi kịch liệt, bỗng nhiên đám người phần Hương Cốc phát hiện ra một thân ảnh lạ, không nghi ngờ gì, đó chính là Kim Bình Nhi. Thấy nữ tử này lai lịch bất minh, toàn bộ đệ tử phần Hương Cốc lập tức thi triển trận pháp vây khốn cô nàng lại. Trước tình hình hiện tại, nữ nhân này là tình nghi lớn nhất. Bởi thế, lấy Lữ Thuận làm trung tâm, đám đệ tử rất nhanh đã bao vây Kim Bình Nhi trong bức màn kết giới, mặc cho nàng vùng vẫy cỡ nào cũng không cách nào thoát ra được. Đến đây thì cũng hết tập 39 Chu Tiên 3D, liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.